cho mà trái tiên một cũng có ngọc là lơ ba cho lên bao đâu bao lái cho mình đông nè con số lươn nó nổ này cái lươn các bạn anh nó cái đá chút mót bông cái đá chút mót hay cái đá lạnh ba nó còn mang cam chặt vào lên bao không anh đi lươn lâu sai dân con lâu can cái cho mình chắc là vui thích không rồi quên xong rồi con ăn phải lẹ chút hộp nó mạnh ra